Tháp Chăm là tên gọi thông dụng trong tiếng Việt, dùng để chỉ kiến trúc đền tháp Champa. Những quần thể thuộc kiến trúc tôn giáo tín ngưỡng Hindu và Phật giáo của dân tộc Chăm sinh sống ở các tỉnh duyên hải Nam Trung Bộ Việt Nam ngày nay. Phần lớn các tháp Chăm là một khối kiến trúc xây dựng bằng gạch nung màu đỏ sẫm, lấy từ đất ở địa phương. Phía trên được mở rộng và gọt vun thành hình bông hoa. Mặt bằng tháp đa số là hình vuông, có không gian bên trong chật hẹp, thường có cửa duy nhất mở về hướng đông, hướng mặt trời mọc. Trần của tháp được cấu tạo vòm cuốn. Trong lòng tháp đặt một bệ thờ thần bằng đá. Trong các loại hình di tích kiến trúc cổ ở Việt Nam thì kiến trúc đền tháp Champa giữ một vị trí hết sức đặc biệt. Không chỉ là một loại hình kiến trúc tôn giáo, một di sản có giá trị để góp phần tìm hiểu văn hóa Champa trong lịch sử, mà tính thẩm mỹ trong điêu khắc trên mỗi công trình đền đài Champa hiện còn thu hút rất nhiều thế hệ học giả hơn một thế kỷ quan tâm nghiên cứu. Dọc miền Trung Việt Nam được ước tính có khoảng 50 tòa đền tháp Chăm. Những ngôi tháp mới nhất cũng đã có tuổi đời dao động khoảng 500 đến 600 năm. Đặc biệt có những ngôi tháp mang niên đại tới hàng nghìn năm. Đây là sản phẩm kiến trúc tôn giáo tín ngưỡng của dân tộc Chăm. Theo tiếng Champa, những đền tháp được gọi là Kalan hay còn gọi là lăng, là nơi các vị vua vương quốc Champa xây dựng để thờ phụng thần linh. Những vị thần được thờ cúng tại đây có thể là thần Shiva. Nhóm đền tháp Champa được chia bố cục theo hai dạng. Loại mang bố cục bộ ba song hành, kiến trúc có 3 Kalan. Tiêu biểu là những quần thể tháp như tháp Chiên Đàn, Khương Mỹ, Dương Long. Quần thể dạng này có phần kiến trúc chủ thể gồm 3 ngôi đền, tháp đứng song song hàng theo trục Bắc Nam, cùng quay mặt về hướng đông, hướng mọc của mặt trời. Loại bố cục thứ hai là loại có một tháp trung tâm, có thể kể đến tiêu biểu như một loạt nhóm đền tháp trong quần thể Thánh địa Mỹ Sơn, Poklong, Garai, Ponaga, vân vân. Trong đó tháp trung tâm là nơi thờ thần Shiva. Ngoại trừ một vài nhóm đền tháp như tháp Bằng An, tháp Hưng Thạnh mang đặc điểm kiến trúc phong cách Bắc Ấn, thì những tháp còn lại ở Việt Nam đa phần đều mang phong cách Nam Ấn. Chạy dọc từ Thừa Thiên Huế vào đến Bình Thuận có rất nhiều nhóm tháp. Tiêu biểu như nhóm tháp Liễu Cốc có từ thế kỷ thứ 13 tại Thừa Thiên Huế. Nhóm tháp Mỹ Khánh được xây dựng vào thế kỷ thứ 8 tại Thừa Thiên Huế, còn gọi là tháp Phú Diên, được xếp hạng là di tích kiến trúc nghệ thuật cấp quốc gia. Năm 2001, nhóm tháp này xác lập kỷ lục thế giới với tiêu chí tháp Chăm cổ bằng gạch chìm sâu dưới cồn cát ven biển, được khai quật và bảo tồn đầu tiên trên thế giới vào năm 2022. Nhóm tháp Bằng An được xây dựng vào cuối thế kỷ thứ 9, đầu thế kỷ thứ 10 tại Quảng Nam, là nơi thờ thần Shiva. Đây là ngôi tháp duy nhất có hình bát giác còn tồn tại đến ngày nay. Theo các nhà nghiên cứu thì tháp Bằng An được xây dựng vào khoảng năm 875. Dựa vào hai pho tượng Gacha Simha bằng sa thạch đặt ở trước tháp theo phong cách chánh lộ thì đã xác định niên đại muộn hơn, vào khoảng thế kỷ thứ 9. Tiếp đến là nhóm tháp Mỹ Sơn, tầm cuối thế kỷ thứ 4 đến thế kỷ thứ 13 tại tỉnh Quảng Nam. Đây là quần thể kiến trúc nổi tiếng nhất của người Champa ở Việt Nam. Năm 1979, Mỹ Sơn được công nhận là di tích kiến trúc nghệ thuật, đồng thời là di sản thế giới. Đây là một quần thể với hơn 70 ngôi đền tháp mang nhiều phong cách kiến trúc, điêu khắc tiêu biểu cho từng giai đoạn lịch sử của Vương quốc Champa. Hầu hết các công trình kiến trúc, các tác phẩm điêu khắc tại Mỹ Sơn đều chịu ảnh hưởng của Ấn Độ giáo. Đến năm 1975, Mỹ Sơn chỉ còn lại 32 công trình do bị phá hủy nặng nề bởi chiến tranh. Trong số 32 công trình này thì khoảng 20 công trình còn giữ lại được dáng vẻ ban đầu. Công trình lớn nhất là tháp A1 cao 24 m với 6 tháp phụ xung quanh,
được đánh giá là kiệt tác của kiến trúc Champa. Tiếp đến là nhóm tháp Chiên Đàn, được hình thành vào cuối thế kỷ thứ 11, đầu thế kỷ thứ 12 tại tỉnh Quảng Nam. Nhóm tháp này là nơi phát hiện nhiều hiện vật trang trí, điêu khắc có giá trị nghệ thuật, đặc biệt là các bệ thờ Yoni và các bức tượng người, động vật, tượng rắn Naga, tượng ngỗng thần Hamsa, chim thần Garuda, voi thần Gajasimha, được thể hiện theo phong cách chánh lộ. Tại Quảng Nam còn có nhóm tháp Khương Mỹ, hình thành vào cuối thế kỷ thứ 9, đầu thế kỷ thứ 10, là khu vực tháp thờ thần Vishnu. Theo nhà khảo cổ học Pháp, nhóm tháp Khương Mỹ được xem là nhóm tháp đầu tiên kiến trúc Champa xuất hiện ở Khương Mỹ. Một số mô típ trang trí của nghệ thuật người Khmer. Tại tỉnh Bình Định thì có nhóm tháp Cánh Tiên, là có nhóm tháp được hình thành vào thế kỷ thứ 12. Tháp Cánh Tiên được xem là loại hình kiến trúc phổ biến của văn hóa Champa. Khác với nhiều tháp Chăm khác, sự trang trí của tháp Cánh Tiên được đánh giá là cầu kỳ hơn nhiều. Có nhiều ý kiến cho rằng ngôi tháp này là do vua Chế Mân xây dựng dành tặng cho Hoàng hậu Huyền Trân. Tại tỉnh Bình Định thì có nhóm tháp Phú Lốc, cuối thế kỷ thứ 11, đầu thế kỷ thứ 12. Còn có tên gọi là tháp Phước Lộc. So với tháp Cánh Tiên thì trang trí trên tháp Phú Lốc có phần đơn giản hơn. Mái tháp 3 tầng ngăn cách với phần thân bởi một diềm đá không trang trí. Phần mái của tháp Phú Lốc không được nguyên vẹn, có thể những dấu tích của phần mái nằm trên một quả đồi cách không xa tháp Phú Lốc, là nền móng của 3 khối tháp đã bị sập đổ với gạch đá đổ xuống đất chất thành gò. Tại Bình Định có rất nhiều nhóm tháp, và một trong những nhóm tháp tiêu biểu là nhóm tháp Bánh Ít, cuối thế kỷ thứ 11, đầu thế kỷ thứ 12, thờ tượng thần Siva. Tháp Bánh Ít còn được gọi là tháp bạc. Quần thể tháp Bánh Ít có 4 tháp, gồm đền thờ chính Kalan, tháp cổng Gopura, tháp hỏa Kosaha và tháp bia Posa. Căn cứ vào các phế tích còn lại, các nhà nghiên cứu cho rằng số lượng kiến trúc tại đây còn nhiều hơn, tạo nên một trung tâm tôn giáo hoàn chỉnh với nhiều loại hình kiến trúc khác nhau. Cũng ở Bình Định còn có nhóm tháp Thủ Thiện, hình thành từ thế kỷ thứ 12 hoặc thế kỷ thứ 13. Tháp Dương Long được hình thành vào cuối thế kỷ thứ 12, hay còn gọi là tháp Ngà. Cụm tháp này gồm 3 tháp. Phần thân của các tháp được xây bằng gạch. Các góc được ghép bởi những tảng đá lớn chạm trổ. Tính quy mô của nhóm tháp Dương Long không chỉ thể hiện ở chiều cao mà còn ở lối kiến trúc độc đáo. Tháp giữa cao 42 m là tháp cao nhất trong các tháp Chăm còn lại ở Việt Nam. Tháp Dương Long được đánh giá là một trong những tháp Champa đẹp nhất Việt Nam. Cũng tại Bình Định còn có tháp Bình Lâm, được hình thành thế kỷ thứ 12, là một ngôi tháp tương đối đặc biệt ở Bình Định vì sự khác biệt về vị trí, khi mà các tháp khác thì nằm trên đồi cao, còn tháp Bình Lâm thì nằm ngay trên đồng bằng. Bình Định còn có tháp Đôi, được hình thành vào thế kỷ thứ 12, thờ Linga và Yoni. Cả hai ngôi tháp đều không phải là tháp vuông truyền thống mà gồm hai phần chính, khối thân vuông và phần đỉnh hình tháp mặt cong. Các góc tháp hiện lên những tượng chim thành Garuda. Kiến trúc của tháp Đôi chịu ảnh hưởng của nghệ thuật Ấn Độ giáo. Đi vào Phú Yên thì có nhóm tháp Nhạn, cuối thế kỷ thứ 11, đầu thế kỷ thứ 12. Tuy là được xây dựng từ cuối thế kỷ thứ 11, nhưng có truyền thuyết kể rằng việc tòa tháp được xây dựng có liên quan đến cuộc giao tranh của Lương Văn Chánh với quân Chăm chiêm thành trong thời kỳ chiến tranh Đông Dương năm 1945-1954. Thực dân Pháp khi tiến vào Việt Nam đã nã pháo làm cho đỉnh tháp và 3 góc tháp bị sụp đổ do bị tổn hại đáng kể trong chiến tranh. Vào cuối năm 1960,
Dưới chính quyền Việt Nam Cộng Hòa, tỉnh Phú Yên đã phải tu bổ tháp. Tháp Nhạn được xem là công trình kiến trúc nghệ thuật có giá trị lịch sử cao của người Chăm. Tại tỉnh Khánh Hòa thì có nhóm tháp Ponaga được hình thành vào giữa thế kỷ thứ 8 đến thế kỷ thứ 13. Tháp thờ nữ thần Ponaga, Thiên Y Thánh Mẫu cùng hai người con của bà là ông Nam Hải, Skada, Ganesha. Khu di tích tháp Ponaga là quần thể công trình kiến trúc nghệ thuật độc đáo của Vương quốc Champa cổ. Nơi đây còn là trung tâm tôn giáo thờ nữ thần Ponaga. Sau này còn là nơi thờ Thiên Y Thánh Mẫu của cộng đồng cư dân khu vực Nam Trung Bộ và Tây Nguyên. Cụm di tích Ponaga có 6 ngôi tháp, nhưng hiện tại chỉ còn 4 ngôi tháp là tương đối hoàn chỉnh. Nhóm tháp tiếp theo là nhóm tháp Hòa Lai tại Ninh Thuận, được hình thành vào thế kỷ thứ 9. Ban đầu cụm tháp Hòa Lai có 3 tháp là tháp Bắc, tháp Giữa và tháp Nam, một bờ thành và lò gạch. Tuy nhiên, tháp Giữa xây dựng dở dang nên hiện nay chỉ còn nền tháp. Cụm tháp Hòa Lai là một quần thể rất có giá trị về kiến trúc và điêu khắc của người Chăm. Do đó được đặt tên mở đầu cho một phong trào kiến trúc Chăm là phong cách Hòa Lai. Ngoài ra ở Ninh Thuận còn có khá nhiều nhóm tháp Chăm từ thế kỷ thứ 13 như nhóm tháp Pokong Garai. Pokong Garai là một quần thể gồm 3 tháp, gồm tháp thờ chính, tháp vua, tháp cổng ở phía đông và tháp thần lửa hơi hướng về phía nam, có mái hình thuyền. Đây là cụm tháp còn nguyên vẹn về cả công trình kiến trúc lẫn việc tổ chức thờ phụng của người Chăm. Theo các tài liệu được ghi lại tháp, chính tại vị trí này vào năm 1050, hai vị hoàng thân anh em tên là Yuva Jacha và Deva Jacha sau khi chiến thắng cuộc nổi dậy của người dân xứ Panduranga đã cho dựng một linga và một cột chiến thắng. Cũng tại Ninh Thuận còn có tháp Porome thế kỷ thứ 17, là cụm tháp cuối cùng được xây dựng bởi nền văn hóa Vương quốc Champa, được coi là cột mốc của sự chấn hưng Ấn Độ giáo. Trong quá khứ, tháp Porome là một cụm tháp gồm tháp chính, tháp lửa và tháp cổng, nhưng tới thế kỷ 21 chỉ còn tồn tại lại tháp chính và một phần tháp lửa. Cuộc khai quật khảo cổ học những hố xung quanh quần thể vào thế kỷ 21 cũng cho thấy vết tích xuất hiện của một hố nước thiêng mang tên Somasutra. Tiếp tục cuộc hành trình khám phá các đền tháp Chăm trên dải đất dọc miền Nam Trung Bộ. Chúng ta đến với Bình Thuận, nơi có nhóm tháp Podam được hình thành vào cuối thế kỷ thứ 8, đầu thế kỷ thứ 9. Nhóm tháp Podam còn có tên gọi là Potam, là một trong những phong cách kiến trúc nghệ thuật sớm của Vương quốc Champa. Nhóm tháp này gồm có 6 tháp, tuy nhiên hiện nay chỉ còn lại 3 tháp tương đối nguyên vẹn, còn 3 tháp khác đã bị sụp đổ. Nhóm tháp Podam là nơi người Chăm thực hiện những nghi lễ tôn giáo quan trọng, trong đó có lễ hội lớn nhất của người Chăm. Quần thể di tích này đã phải trùng tu sau khi bị yếu tố thời tiết bào mòn, làm rơi rụng gạch xây tháp khiến cho phần liên kết còn lại rất yếu và có thể sụp đổ. Cũng tại Bình Thuận còn có nhóm tháp Posa Inu được hình thành vào cuối thế kỷ thứ 8, đầu thế kỷ thứ 9. Ban đầu, người Champa xây dựng nhóm tháp Posa Inu để thờ thần Siva, nhưng đến thế kỷ thứ 15, người Champa tiếp tục xây dựng một số đền thờ dạng kiến trúc đơn giản để thờ công chúa Posa Inu. Do được xây dựng từ những viên gạch đỏ liên kết với nhau rất chắc chắn bởi một loại chất kết dính đặc biệt, nên có nhiều giả thuyết cho rằng nhựa thực vật đã được sử dụng trong quá trình xây dựng tháp Posa Inu. Tiếp tục hành trình vào đến Đắk Lắk, nơi có nhóm tháp Yang Praong từ thế kỷ thứ 13, còn được gọi là tháp tràm rừng xanh, là ngôi tháp duy nhất được tìm thấy ở khu vực Tây Nguyên. Tương truyền tháp này là một ngôi mộ của người đứng đầu làng Chăm. Ngày xưa,
Rang Praong được công nhận là di tích văn hóa kiến trúc quốc gia vào năm 1991. Ngoài ra, trên khắp các dải đất miền Trung Nam Bộ của Việt Nam còn có rất nhiều nhóm tháp phế tích như di chỉ tháp Phong Lệ thế kỷ thứ 10 tại Đà Nẵng, di chỉ tháp Cẩm Mít trước thế kỷ thứ 13 tại Đà Nẵng, di chỉ tháp Mẫm ở Quảng Nam, di chỉ tháp Đồng Dương thế kỷ thứ 9 ở Quảng Nam, di chỉ tháp Trà Kiệu cuối thế kỷ thứ 1 đầu thế kỷ thứ 2 tại Quảng Nam và di chỉ tháp Chánh Lộ từ thế kỷ thứ 10 đến thế kỷ thứ 11 tại Quảng Ngãi. Di chỉ tháp này giờ chỉ còn là phế tích. Qua nhiều đợt tiến hành khảo cổ học, các nhà nghiên cứu tại Việt Nam đã phát hiện được gần 400 hiện vật với nhiều chất liệu như đồ đá, đồ gốm sứ, thạch anh, vàng, vân vân. Đặc biệt, trong phần lõi di chỉ tháp Phong Lệ ở Đà Nẵng, các nhà khoa học còn phát hiện sự tồn tại của một hố thiêng có diện tích lớn, bố cục, được cho là hoàn toàn khác lạ với các di tích Champa đã được phát hiện. Trong các di chỉ phế tích thì còn có di chỉ tháp Trà Kiệu, một quần thể bao gồm thành được xây bằng gạch và toàn bộ diện tích bên trong lòng thành. Đây từng là một vùng văn hóa Champa cổ quan trọng và là thủ đô đầu tiên của nước Lâm Ấp. Còn tại di chỉ tháp Chánh Lộ thuộc tỉnh Quảng Ngãi thì nhóm tháp Chánh Lộ tọa lạc tại khu vực hiện nay là Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ngãi. Đây là nhóm tháp Chăm cổ quy mô lớn nhất từng được biết đến ở vùng phía nam châu Amaravati của Vương quốc Champa. Tuy nhiên tới nay đã hư hại sụp đổ theo thời gian và hoàn toàn không còn vết tích. Trong chuyến đi dọc miền Trung Việt Nam lần này, mình đã rất hứng thú với di sản văn hóa Champa. Tháp Champa là loại hình kiến trúc tôn giáo duy nhất còn lại cho đến ngày nay. Gần 900 năm từ cuối thế kỷ thứ 7 đến nửa đầu thế kỷ thứ 17, người Champa đã xây dựng nên một nền kiến trúc điêu khắc với hàng trăm đền tháp, xuất hiện ở khắp nơi trên địa bàn cư trú của người Cham trong lịch sử. Kiến trúc đền tháp Champa là một loại hình kiến trúc tôn giáo, một di sản có nhiều giá trị để góp phần tìm hiểu về nền văn hóa Champa trong lịch sử. Nếu bạn là người đam mê lịch sử, du lịch và hứng thú với hành trình khám phá của mình, hãy đăng ký kênh để cùng cá rô bé con trải nghiệm và khám phá trong những hành trình tiếp theo. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn. Những mẫu hoa văn thay đoạn nghệ thuật tại Mỹ Sơn. Quá trình phát triển của Mỹ Sơn còn cho thấy sự tương hoán nghệ thuật liên vùng với các vương quốc lân cận là các nền nghệ thuật Khmer, Campuchia, Dvaravati, Thái Lan và Java, Indonesia. Phật viện Đồng Dương Indrapura cuối thế kỷ nghệ thuật của Đồng Dương đã ảnh hưởng trực tiếp đến giai đoạn chín mùi của kiến trúc Mỹ Sơn trong các thế kỷ 10. Ngoài ra, những nhóm tháp Khương Mỹ, Chiên Đàn, Bằng An cùng với Mỹ Sơn đã tạo nên một cảnh quan kiến trúc ấn